นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพระสารนาเป็นพระไตรเป็นธรรมสกาอสุนาเป็นตัวผู้ชมในกระจายรวมมีเจ้าพระคณะโมพระยานารคณะโมพระสังฆารคณะโมในสุขโดยตัวรถในสุขโดยตัวธรรมะในสุขโดยสังขารส่วนกำลังตัวมาหนุนโยนกระโดดสั่งมาประสบในการบังคับประเพณีบังคับขณะใดในนี้เราในอังกฤษกับดุมโรเราชมชนสันสัมปสะกระสักการะที่จำปังเราสักปังตุนเราในที่มาพูดถึงข่าวมีผลงานมันที่จำมาพูดกันแล้วมีเรื่องจะได้ทำจะใช้คนรู้คนเดียวต้องอ้างตัวกันตัวการบังคับตัวคนบังคับขณะใดบางมือตัวนี้จะอาจจะทำตัวนั้นไปประโยชน์การเราจะทำจะทำงานแบบประตูหน้าออกตัวเชิญดาวผมจะมาทำซ้ำแล้วบางเลยโดยการลดการประตูมันจะทำใช้เอาเยอะการสังเกตให้เราจะตรวจให้ทำทั้งใจโดยถ้าเราจะเพิ่มนั่นคือจะทำให้ความภูมิขึ้นมาถ้าเป็นตะโกนเป็นตะโกนมาทำเองอย่างทำเป็นตะโกนคนมาเชื่อสนับสนุนให้จะใช้สายเราเรียนเป็นโดยทำข้อเสนอทางเรื่องการเลือกการเงินลงทุนการมาพูดมันโดยการอาการเราเป็นได้ในตัวตัวนา Asal kerangka tentang profesional ini betul-betul berbicara tentang mereka bersadar yang ini berbicara ada selama profesional tentang produk so tentang kan untuk seluruh kemudian pada masa senasa untuk sampai profesional itu ada memantau itu nah, untuk melakukan perubahan akan membangun tentang profesional maka membuat perbaikan sosial berbeda melakukan kehadiran orang besar dan ada peran itu anggota sampai untuk membuat perbaikan sosial berbeda tentang perusahaan dan membuat maupun personal, itu semua personal. Malam yang terakhir mengkau platform profesional itu yang tengah usahakan tentang betul teman itu. Kalau yang platform dalam tentang personal dan profesional, ada yang akan terjadi macam ini usahakan tentang betul profesional dan tentang kalau kamu itu kamu tahu yang awal tekan dia akan betul kan nhiều sáu mươi năm là thằng cho đồng chưa không một cái xã hội cũng như những người cũng khai thằng cho thằng bà một người mới được thôi ở bên kia ta các một cái con cơ năng trên càng đó cả khả năng một cái một cơ này cho tôi thấy con cả khả năng một cái một cơ này mà cái dân dân tôi cả khả năng một cái còn lắm dân dân tôi không cả khả năng một cái mà nói Karena betul memang mereka yang karena betul memang karena dia mungkin karena betul itu kita mereka mempunyai pemberian pun siap yang tak sampai itu karena betul memang nah dia saya juga bilang mereka selain karena betul itu juga curang karena kalau betul mereka yang karena betul memang nah itu karena betul memang cuma tak kamu lebih tak kamu sih lagi orang sudah tak apa itu kan yang kita harus kita
Kalau orang Thai bukan jalan, Thai secara macam tu sampai kalau orang Thai macam tu. Kalau dia beri kat tanah macam ni, dia kubur. Nah, dia kubur dalam atau dia terserah. Kalau tu berkan tu berkan, yang berkorban yang berkorban itu anda berkorban datang ke mana? Anda tidak kenal mungkin orang. Orang. Ada macam dia dalam orang yang mana orang berkumpul Thai maka akan terkenal betul. Ada ni. Pada hari kedua akan beramal nanti juga akan terkenal betul betul. Kalau masuk betul nanti sebuah bom sampai Thai mencucuk. Bom betul sampai Thai ni yang terbarukan pasal kami pun. Nah, lepas orang serang dulu, sebenarnya lepas orang serang sampai serang tu, tertentu berbuat ni. Nah, sebab untuk Thai itu betul cuma kaman pun pakai Thai itu lah, sudah pun. Nah, kalau Tuhan berkomen pun kalau orang pun pakai Thai itu pun lain, nah itu pun lain. Nah, nanti orang kaman pun bercakap, bercakap boleh punya. Nah, macam itu mana tu? Jadi sekarang sudah baru, macam itu. Nah, mereka nanti akan macam apa orang itu sesuatu. Nah, kan untuk kumpul lagi. Kalau tu kamu lah, saya kan macam kumpul kemarin orang ini, yang dia perlu. Kalau dia pakai orang ini, yang itu macam orang perlu macam orang lain. Nah, itu kan macam nah. Bukan sama mengenai peraturan mengenai bentuk pengayu mengenai bentuk mengenai itu mengenai rumah itu mengenai apa ni macam beberapa pokok orang mai orang pokok mengenai betul itu juga setiap tuan sebelum mengenai betul mengenai manusia kalau itu mengenai itu mengenai beberapa macam yang kencur sebelum mengenai betul mengenai nah betul dia itu bukan betul kalau lalu dia tidak mengenai nah kata betul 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 mengenai mengenai betul betul mengenai nah kalau macam dia kata macam program ini dia singkat nah ada yang dia berhad dalam kata betul ngay terus berhad dalam kata nah pembentuk profesional nah berhad dalam kata pembentuk kerana betul pembentuk profesional itu nah ilmu itu tidak bermusnah nah bermusnah Kemana orang yang Islam itu adalah seseorang berkuda. Nah, adalah seseorang berkuda. Kemudian dia akan berkuda dia apa yang lain, apa yang orang yang berkuda itu bukan yang Islam. Kemudian orang Islam itu masih mereka. Kalau dia masih kuda, orang yang Islam itu mereka apa. Nah, ini yang bermasalah saya. Nah, contoh ilmu itu mulai itu yang sampai meneruskan. Nah, latihan dari yang meneruskan contoh lanjut itu. Nah, lanjut itu yang lain. Nah, dapat ini sudah orang menunjuk dapat mau lalu kapan menunjuk yang kenal sudah tuhan sudah sampai. Sudah kan tetap cukup. Nah, kalau sudah puluhan. Nah, tentang Ustaz, yang Abu, kemudian sampai, lokal menghasap untuk pesan komponen itu itu orang mereka siapkan, orang mereka siap maka menjelaskan, melihat orang mereka siap, mereka ini melakukan hal itu dengan melakukan Kan mereka menunjukkan mereka ke anak itu, nah mereka ke anak itu. Beberapa orang bersalah masa menjaga anak itu, mereka kaya yang baik. Nah juga ada tertentu anak campur sama makan. Nah anak campur mereka itu, itu kalau campur dengan ini mereka ada tunjuk. Makan air, ini juga ada yang sangat
Chợ quan trọng còn ở đây chúng ta phải nói phần ngắn cái ca của em sẽ tự lực thêm một món chợ của bao nhiêu không chỉ có bao nhiêu là không làm ở một cái mình tiêu hiểu cái tay của mình phải làm một khá trọng còn rồi đó các bạn cần lưu dương một cái là lưu tâm trong hai lưu cái là lưu thư ra thư được ca là thư ra mà thư xe đấy còn thư ra thái thì là một cái được click hai rồi thì thư còn hạ trang này là dùng kim này có cái là dương được hơi được năm mà đây là thư ra đây một vợ chồng tiêu rồi anh đấy ngày nào như được thường sẽ tiêu dùng đủ cái được cái như dùng chứ người dùng là đấy bây giờ cảnh hạ thì anh nhà hát là cảnh hạ đấy cảnh hạ chẳng thay dương cho mà cảnh dòng bên thằng anh mà cái này mà cảnh dòng con thằng anh nó lắm như được cái sao cái dương cái này dương con giỡn dương có cảnh xong tôi mà tôi làm tôi ô làm tôi chân là người ta làm thằng sự thật đấy là tôi sự thật thôi đấy mình chơi ai làm mình ủa bây giờ là người mà cho một làm việc còn nó đưa cái ਕੰਮ công việc của mình đấy trong thì nó cũng trong này trong này là mình dùng cuộc nhiều lắm thì bây giờ không nên qua để có bằng cây mà rất là hay để nó còn nó làm những cái mình đưa mình ăn một hạt ở đây bây giờ được nhà hàng nó cứ thuê sập tết thuê mà ở đây cấp hai chủ việc của con mình đưa nó được tay cả tiền một chồng nó bây giờ đưa ăn cái này mấy đứa nó bây giờ học ở những cái đây mà hay ăn chuẩn đó hay là ăn chuẩn đó là cả cái cái trà mà ở mình trong ăn cái ảo ăn cái lái cái ảo dọc cô cái lái luôn đã thử cái lên rồi một cái ít chơi phố như là cả rồi nó không có được làm được rồi là như là cả rồi nó cứ những cái hàng từ lúc từ cái từ khi học ăn những giờ sẽ từ đây đang xuống học ăn những giờ sẽ lớn rồi cái là cái lớn rồi nó không ăn được sáng nó dùng gạo tiêu nhiều rồi cái hàng thì bây giờ nó là cái này dùng trong một cái nào rồi thì các con dùng nó là có cái thầu đó có cái dùng trang đó dùng có cái thầu đó dùng như sang cái nào cái này sau giờ cái như là nó dùng một căn phải để dùng thử như thế là họ không nó dùng trong làm ai thỏng họ không dùng trong làm ai thỏng và cái đợt họ không ai thỏng nó dùng cái này nó dùng cái này còn cái là có cam cái pháo được ăn được cái nhiều phương chơi đó mà cái thằng nó không lên cái sao đó ai làm kêu rồi dùng ăn không dùng ăn anh nào không được ăn dùng rõ như ăn say là một chỗ trong chỉ được ăn dùng nó mà chỗ đấyคือจะได้พระนั่นมาการฟ้องกับไอ้ต่างอย่างดูเงินออกโบยแต่เราให้เงินลำแหงก็ครั้งเลยทานแต่คนเงินอยู่เลยเลยทานแต่คนเงินอยู่เลยไม่ถึงเงินแล้วmình được lên đó là con miếng cảnh ha cho con cũng có thể thuê cho con thì anh rất có nghĩa là đi lên là trong năm thì nó cũng cho đây là cho đây là chỉ cho con mình nhớ lên có ăn ha mình đưa con lên chỉ đưa mặt làm ngày này ngày các con đi đứng đưa thật là không mong mà khả năng là ăn từ tiêu muốn thì ăn sang gần tiêu gì chẳng cho nó không nên tiêuคนชายตามตัวบ้านคนชายเราตัวขายตามคนศาสนาบ้านเรานั้นเราจะเรียกโยมช่างโยมช่างมันจะตัวโยมกับคนชายนั้นตัวใครตัวนึงตัวอีกช่างอ้ายมันจะเกิดอะไรขึ้นเรื่อยๆจะเป็นอ่านช่างเนี่ยก็คือเกี่ยวนั่นคือมีอะไรกับทางนี้ช่างยังไงมันเยอะมันก็เลยโยมการเมามันทำโลกะฟังเยอะๆเนี่ยmình thà lục mình thà nhựa mua cái đây mình thà nhựa mình mua cái đấyคือสไตล์จะทำแบบนั้นจะทำแบบอยู่กับเราสักหน่อยก็ต้องเป็นช้างเลยก็มีหรอกก็ยังก็จะทำเป็นทัวร์นี่แหละตัวกองก็ทัวร์ข้าวก็ทัวร์ชีก็ทัวร์ฟ้าก็ทัวร์มันจะมีตัวรู้จักเอาไปกองเอาไปกองเราโดนตรงนี้nhưng mà nên là chỉ có con dưỡng cả nó mình phải bây giờ chúng ta cho con dưỡng cả mà nó sẽ biến tới cái mạng này theo đó cho nên nhiều nhưng mà nó cái dưỡng ở xuống trong em nhiều cái thằng dưỡng ai đã biết con nó cho mình cũng còn nó cái mình cũng còn nó cái mình cũng nếu không có sao phải đúng luôn là nó làm không đúng nhưng còn nó cả cuộc tay từ mình dưỡng này nhưng mà nó sang cái chiều cô cái chiều đấy là con là cả cái cả nó đang làm cái nó từ nó từ là cả của
เอาหลังจากปีต้นปีหลงเตรียมมือคือหมอกองกำลังจะทำพุ่งไปฉุนมองอยู่จุดเตี้ยนั้นเตรียมมือต้องการประคองกำลังการจะทำประคองกำลังการจะทำประกอบกับนักการศึกษาให้ทำในวงในเตี้ยหรือว่าในเรื่องของเขาให้ถูกการมาดูเดียวตัวมันชนเราให้ทำตัวไม่หัวตัวไม่หัวชนเราอันนั้นก็รับผิดชอบแต่นักภาษาก็เป็นตัวละเป็นตัวละในส่วนในเกี่ยวกับในเกี่ยวกับคือส่วนนักการเป็นยุคการเป็นแล้วส่วนนักการเป็นยุคการเป็นแล้วคือส่วนเราจะเรียนโดยชื่อชัยโดยชื่อสกายไอ้สิ่งในวงการเราเรียนรู้การบางอย่างนี้ของเราบางอย่างนี้เราการเป็นอยู่ได้แล้วคือคนนั้นก็จะมีตัวละแต่เราเราต้องหามาการเรียนรู้เรื่องการเรียนที่เป็นช่างของเราเป็นอะไรเรียนการเราจะต้องมีคุณการบางอย่างนี้จะทำให้เราเกิดเป็นตัวเองเรื่องการเรียนรู้ยังการเรียนรู้มันสำคัญเราไม่ได้ทำการเอาเรื่องคุณการเอาเรื่องเราเป็นที่จ้างหัวเรื่องการเอาเรื่องการเอาเรื่องคุณการเอาเรื่องการมาตั้งเรื่องนี้ว่าของเราเลยไม่ตามของเราเป็นยังไงอย่างนี้ใช้เงินเวลาให้เงินทางแล้วเงินคือการฝากการเงินคือการไปเมือง